Sắp đói rồi đây. Đói. Đấy, nó la đây. Không. Ở đấy là tiếng chim con gọi mẹ đó. Đói đó các bạn. Thấy chưa? Đây sau đây, đây mới nở quả trứng à. Con chim này nó còn no, mới nở thôi. Bé bỏng, rất là bé bỏng. Hai con này ồn ào ghê chưa?